Cần Thơ là điểm đến hấp dẫn bậc nhất trên bản đồ du lịch miền Tây. Nơi đây không chỉ có những vườn trái cây, chợ nổi mà còn có những ngôi nhà cổ mang đậm dấu ấn về thời quá khứ. Nhà cổ Bình Thủy là một trong số đó. Nhà cổ Bình Thủy cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 10 km, tọa lạc tại số 144 đường Bùi Hữu Nghĩa, phường Bình Thủy, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ. Vào cuối thế kỷ thứ 18, vùng đất Cần Thơ thu hút rất nhiều cư dân khắp nơi về lập nghiệp. Trong số đó có gia tộc họ Dương. Năm 1870, ông Dương Văn Vị, con cháu đời thứ ba của gia tộc này, là người bắt đầu cho xây dựng ngôi nhà này. Ban đầu nhà làm bằng gỗ, mái lợp ngói. Sau 30 năm, ông qua đời năm 1904. Con trai cút của ông Dương Chấn Kỷ đã cho xây dựng lại căn nhà. Mãi đến năm 1911, ngôi nhà mới hoàn thành. Đã trải qua 150 năm thăng trầm về lịch sử vùng đất Tây Đô. Đây là một trong số những công trình nhà ở còn được giữ nguyên vẹn. Ngôi nhà cổ này đã trở thành phim trường của hàng loạt tác phẩm điện ảnh như Người Tình của điện ảnh Pháp, Những Nẻo Đường Phù Sa, Người Đẹp Tây Đô. Năm 2009, nhà cổ Bình Thủy được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia, và nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn của mọi du khách trong và ngoài nước. Ngôi nhà này có sự giao thoa giữa kiến trúc Đông phương và Tây phương. Vì vậy, có nhiều nét châu Âu xuất hiện trong ngôi nhà này. Đây là cổng chính vào ngôi nhà. Có những du khách đang tham quan. Bước vào bên trong cổng chính, ta thấy có một cổng phụ kiểu như là của người Trung Quốc. Trước sân nhà lót gạch tàu. Bên hông nhà có bán cà phê để cho du khách có thể uống nước giải khát. Trước sân nhà đây là nền gạch tàu. Dù đã trải qua 150 năm nhưng nền gạch thấy vẫn còn rất mới. Trước cửa nhà cũng có một tiểu sảnh nhỏ. Du khách hôm nay đến đây rất đông. Hai bên hông nhà đều có trồng hoa các loại và có một hòn ngăm bội nhỏ. Cho dù ngôi nhà nhìn thấy cũng rất bình dị, nhưng khi chúng ta đặt chân vào, có cảm giác như mình đang quay trở về thời xa xưa, cách đây khoảng 100 năm. Đó là cảm nhận của mình khi đến tất cả những nơi cổ kính.
Hôm nay có rất nhiều du khách đến tham quan. Mình đi vào buổi trưa là sắp đến giờ đóng cửa rồi, nhưng mà du khách còn khoảng vài chục người. Bước lên cổng chính của căn nhà, có hai lối đi lên đối xứng nhau, nhìn rất đẹp và phong cách kiểu Trung Hoa hồi xưa. Trước sân nhà rộng rãi thoáng mát. Và đây là chú thu vé, thu tiền vé. Chú mặc áo đen đang thu tiền vé. Vẻ bề ngoài của ngôi nhà nhìn rất ấn tượng, có những hoa văn điêu khắc rất là châu Âu. Cửa thì làm bằng gỗ như cửa hồi xưa nhà chúng ta hay thường vẫn sử dụng cửa này. Bước vào bên trong thì có một cặp bình thủy. Nghe đồn là cặp bình thủy này là từ đời vua Minh Thanh đó. Mình nghe nói vậy thôi chứ không biết có phải thật không. Cũng có rất nhiều bằng khen. Và cũng có một cái chậu để rửa tay, mà nhìn cái men nó rất là khác như men bây giờ. Men đúng là men của thời xa xưa. Trước nhà là có bộ trường kỷ, mình gọi là bộ trường kỷ, ở miền Nam mình gọi là bộ trường kỷ, bằng dán. Bộ này nằm buổi trưa mát lắm, mát cơ thể. Hôm nay du khách Tây cũng khá nhiều, khoảng chục người cũng đang tham quan. Và đây là cái bộ bàn gân xanh đó của bên dân Nam Trung Quốc đó. Đây là vương Trấn Kỷ. Chính giữa ngôi nhà thì có bộ bàn ghế, đối xứng với bên phải của ngôi nhà. Khi ta bước vào thì bên trái nó cũng có một cặp bình. Treo rất là nhiều tranh hồi thời chụp từ thời xưa. Cũng giống như bao gia đình người Việt Nam thời xưa, là chính giữa ngôi nhà thì có một bàn thờ tổ tiên, nhìn rất oai nghiêm. Và bên cạnh đó là những bộ của xưa. Giữa ngôi nhà cũng có bộ bàn ghế để ngồi tiếp khách uống trà.
hông nhà cũng có 2 phòng hai bên nhưng đã khóa cửa. Phía sau nhà có 2 lối vào, bên phải và bên trái. Chúng ta vào lối bên trái, đi thẳng ra phía sau có một bộ bàn, hai bên thì bằng gỗ. Trong tủ thì có các loại bình cổ xưa. Ngôi nhà vào đây rất mát, cảm giác mát lạnh. Phía sau nhà mình nghĩ lúc trước là cái dãy phía sau này là để dành cho nấu ăn, bếp núc, chén bát được phía sau, nhưng mà hiện tại thì nơi đây có lẽ mình nghĩ là dành cho con cháu ở. Có lẽ mình đoán vậy thôi. Cặp bên hông nhà có một đường đi nhỏ khoảng 1 mét là để dành cái nhà, để cắt nhà bên hông. Chúng ta lên lại phía trước từ cửa sau. Hai bên là đều bằng gỗ, chính giữa bộ bàn và 2 cái tủ đựng các cổ vật của nhà họ Dương. Theo mình cảm nhận thì những căn nhà này đặt đầu luôn đối xứng với nhau, không biết là có phải từ ngày xưa đến bây giờ hay không, nhưng lúc mình vô tham quan thì các đồ vật được đặt đối xứng. Phía trước nhà này gạch nền nhà ở trong này được nhập khẩu từ Pháp để chuyển qua, rất là bền, sử dụng cho đến tận ngày nay. Nhìn phía trước không gian nhà rất thoáng đãng và trồng những cây bông hoa để tạo nên vẻ đẹp của căn nhà. Đó là những gì của căn nhà. Tuy là thấy đơn giản nhưng khi mình cảm nhận được một căn nhà cổ, mình mới cảm thấy người xưa kiệt tác của họ tạo ra rất là ấn tượng, rất đẹp mắt. Tuy là không có hiện đại như bây giờ nhưng nó một cái cổ kính như là điều gì đó rất là nguy nga, lộng lẫy. Ngày xưa mà có được ngôi nhà như vậy thì rất là giàu có, gọi là giàu một vùng. Hôm nay các bạn thấy không, du khách đến đây cả người nước ngoài cả người trong nước thì đến đây cũng rất đông, hàng ngày đều như vậy. Tuy ngôi nhà này cũng có được trùng tu, sơn sửa lại đôi chút,
nhưng nó vẫn giữ nguyên cái vẻ cốt cách của nó từ thời xưa. Nó vẫn giữ cái vẻ không thay đổi. Đó, có du khách Tây đó. Đó, các bạn thấy không, rất nhiều người trẻ rồi. Những người trẻ đi vô khám phá tìm hiểu cũng rất là nhiều. Đó, thấy không, sơ sơ là cũng mười mấy 20 người. Chúng ta thấy được ngày xưa mà xây dựng được căn nhà này thì tốn kém rất là nhiều tiền của, và nó còn giữ lại cho đến ngày hôm nay thì cái giá trị của nó là gọi là vô giá, không thể mua được bằng tiền. Cho nên con cháu của ông đã gìn giữ nơi đây và biến nơi đây thành nơi tham quan. Tuy là nó được công nhận là di tích kiến trúc cấp quốc gia, nhưng con cháu của họ Dương này tự mua, tự bán vé chứ không phải là của nhà nước. Phía trước nhà có sơn lại một bên, còn cái hướng bên tay phải đó, trước mặt là những nhà giữ xe này, để cho khách tham quan họ gửi xe đó. Nơi đây những nhà hàng xóm nơi đây cũng được lợi từ căn nhà cổ này, là được giữ xe, buôn bán đồ này kia lặt vặt, trái cây. Đó, các bạn nhìn thấy không, phía bên tay phải thì còn chưa được tu sửa trơn vết nên rất là rong riêu. Mình đi lại cho các bạn xem phía bên tay phải. Cổng nhà nhìn thấy rất đẹp, đẹp theo kiểu cổ kính. Đây, trong nhà cũng là bãi giữ xe luôn, nhưng mà nó hướng bên tay phải này đây, chưa được sơn phết nên nó đã đóng riêu. Bề ngang của ngôi nhà rất dài. Đây là nơi bán nước cho du khách giải khát, nhưng mình nghĩ chắc này cũng dòng họ bán nước cho khách giải khát này. Các bạn thấy không? Đó. Và trong những yếu tố khiến du khách tò mò không chỉ ở vẻ đẹp cổ kính, mà nó còn gợi cho chúng ta về một quá khứ đã qua đi trong suốt chiều dài của lịch sử căn nhà này.